Mình vừa mới thức dậy thì theo kế hoạch thì mình sẽ đi tới cái Bird Park, giống như là sở thú. Đây có một cái chùa như vậy, và mình dự định sẽ đi bằng taxi để tới cái chỗ đó, bởi vì chỗ đó cũng không xa cho lắm. Mình vừa mua cái vé để đi cái Bird Park hết 48 đồng. Thank you. Dạ, ok. Đó là ông là đàn ông mới lái taxi giúp mình, ổng khá là tốt, chỉ mình được khá nhiều thứ. Khó. Quang cảnh xung quanh cũng khá là to. Rồi bây giờ mình sẽ vô thử. Không được hét, không được bứt lông, không được cho chim ăn, không được làm phiền mấy con chim. Không được hái hoa, và không được có mèo. Có lẽ mình đi khá là sớm nên ở đây khá là vắng. Ở đây có một cái hồ nước mà không có con gì hết đó. Ở trên kia có một cái quầy hàng lưu niệm, để mình đi lên thử xem. Hey.
Có một con công. Con này là chắc là con đực, không, hình như là con cái. Ở đây có một cái điểm để cho chim ăn. Đứng đây thì chim bay từ đằng sau lưng tới nhiều. Một cái bảng mấy loại chim. Vườn và không biết nhốt con gì. Great Hornbill, mình không biết là con gì nữa. Ok, ở đây có hai đường. Mình nghĩ là sẽ đi qua zone 2. Một con chim khá là lạ. Asian Black Hornbill. Tạm biệt. Nhìn chung công viên khá là bự. Ở đây cũng có một cái quầy lưu niệm. Đi đường nào đây? Trong đó có một người đang cho chim ăn.
Yellow pheasant. Bản đồ của công viên. Ở đây hình như là mình nghĩ là chỗ mà người ta có thể tới để chụp hình. 35 đồng cho một ảnh chất lượng cao và 10 đồng đây cho để mình tự chụp hình. Mexican Gray Parrot. Quên, mình mới mua chai nước tốn hết 4 lít. Ở kia không cho lên. Đi đường nào đấy? Thế giới loài Việt. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nhớ nhấn subscribe để có thể xem được các video mới nhất. Và nhấn like nếu các bạn thích video này. Bye.